cô bà chú bảy gặp mặt anh lại hỏi khi nào thì mình mới rước dâu mới 30. Còn tụi anh tụi chơi mà đâu dám tới nói chuyện gia đình mà xui ghê. Anh đã dính với em tính ra chuyện thì hai đứa hỏi hàng. Theo anh lên xe cùng nhau mình đi ra mắt với họ hàng. Tích tích tình tan tình tan, không khí hôm nay rộn ràng. Thêm dắt con dâu về nơi xóm trên xóm dưới ai nấy cũng vui mừng. Còn cha anh cũng phải nói với em tụi mày cưới nhau đi mọi thứ cứ để tao. Ra viên tao mang theo trầu cao rước con dâu ngoan. Sắc đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng đến lúc tình truyền trăm năm, chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng trầu cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly, ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi, hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trầu cao nhà anh ghé qua, hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Tiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Nhà một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà. Nên mỗi lương duyên đêm trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi. Anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn. Anh rất thương em, ba mẹ em không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn. Để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn. Giờ chồng tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang, chỉ hạnh phúc nên ta thăng bằng. Về một nhà vui lắm em ơi, một túp lều tranh có rất nhiều gian. Em ơi anh muốn nói là yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là sức gần nhau. Thông gia cho ta gần nhau, bao vất vả cũng luôn có.
có nhau. Thầy bối phán rằng mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá có nhiều hoa, ta bên nhau vô cùng nhau hát ca, rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, anh muốn dắt em đi về nhà, nên mỗi lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành. Tôi nghe nó có một cái ngoài luôn không ta? Hả? Có sao mới trầu cao thì căng cạch. Chế chế mà trầu cây của trầu mông trầu cao thế là ba chế và trầu cây của chém trầu cây cây. Cái này nó độc, cái này phải có cái trồng cao chứ sao mà không có trồng cao. Cái này làm anh tôi làm mãi mà đều nói đây đâu mà đều có đâu ai hết chứ. Giờ Quyển diễn sao đây đâu có là bên cái này xét nghiệm mình đàn trai chứ đây là bên cái này đàn trai nữa thôi giờ mới thôi giờ cho qua đi giờ mới chạy lại đi thì đấy cái này bên nó đặt ra mà trong cửa đây cái này chúng ta đặt lắm à đặt đúng đúng là cái con đầu cao còn dễ cái ghế cái mâm đầu cao á là bắt đầu là về ghế mâm đầu cao biết rồi nhưng mà thằng em luôn giờ là cháu trai nó rồi nó nói là cái ghế đôi đèn cái mâm đầu cao là hồi xưa mâm đầu cao là xây mâm trầu cao em chứ là đôi đèn là cái ghế chế đôi đèn giờ mâm đầu cao còn mấy trầu cơ cũng chén này cũng chế lại cái hai trầu mũ rồi Thank you.
nhắn và bắt kiều kiều qua phần thứ ba thì cứ để công dụng thì hai cục lửa để cứ chương trình qua hai hộ hai bên
do nào mà ngờ lại đây, xóa tan đi bốn bề tháng ngày. Mộng mơ hằng đêm ôm nhớ thương một người, mái tóc xòa ngang vai ấp ơi. Chút hương yêu cho đời thêm say, dẫu nơi nào buồn phiền có kéo đến, xin hãy ôm anh vào lòng, nhìn anh xem anh có giống đang đùa không. Ngày ta cùng nhau nắm lấy đôi cánh tay, là sắp về chung mái ấm bên nhau mỗi ngày. Đặt đôi bàn tay lên đây anh trao, nhắn cưới cho em ngày. Ngày mai bình minh thâu sắc chia anh với em, nhà trao nụ hôn lên môi em và đôi tiếng yêu. Tình yêu anh luôn chở che nụ cười em. Một vợ hai con, ba đầu và bốn.
rằng một nửa yêu thương để có thể viết nên câu chuyện về tình yêu mà anh đã nghĩ suy bấy lâu. Anh chỉ cần những điều giản đơn, chẳng cần những gì xa hoa khi ta sống chung mái nhà. Dù ngày mai tương lai ra sao thì anh sẽ luôn luôn vì nhau để cho em có được trọn vẹn niềm hạnh phúc như lúc đầu. Và anh muốn bước tiếp cùng em đến nơi hạnh phúc muôn trùng, và anh muốn là người đàn ông dù để sau những lá cuối cùng. Và em còn biết không, anh đã sắp xếp tất cả, chờ đến một ngày em nói đồng ý thì anh sẽ xước em về ngay. Và anh muốn một bây giờ đây có thể ôm em trong tay, và người yêu ơi em đâu hay, anh ước mong chỉ có thế này. Một vợ hai con, ba lầu và bốn bánh, đến khi ngày tóc đã bạc trắng ta vẫn luôn thấy yêu đời. Dù cho có mưa giông hay bão tố đi qua, anh vẫn sẽ bên cạnh em không bao giờ để cát rơi. Cầm bàn tay anh đi người ơi, dù cho bao gian nan đầy vơi thì ta vẫn luôn bên cạnh nhau. Và anh muốn bước tiếp cùng em đến nơi hạnh phúc muôn trùng, và anh muốn là người đàn ông dù đã sau những lá cuối cùng. Và em có biết không, anh đã sắp xếp tất cả, chờ đến một ngày em nói đồng ý thì anh sẽ xếp em về đây. Và em muốn lúc bây giờ đây có thể ôm em trong tay, và người yêu ơi anh đâu hay, anh ước mong chỉ có thế này. Một vợ hai con, ba lầu và bốn bánh, đến khi ngày tóc đã bạc trắng ta vẫn luôn thấy yêu đời. Một vợ hai con, ba lầu và bốn bánh, đó là điều anh hằng ao ước khi em là vợ của anh. Yeah.
Mây xanh hôm nay xuống trời, anh hôm nay hơi buồn thấy em tự nhiên thắng đời. Em đang cô đơn thì bàn tay đâu đưa đây, tôi coi như cho qua năm sau đám cưới liền tay. Đến ngày mùng hai có ai đi ngày mà em ở đâu anh mang trầu cao qua nước châu luôn. Mai đi ta sang giàu quá xa to tình có ra muốn thắm thì nghe sẽ mặn nồng yêu thương lắm mơn mong đi thì còn chẳng chờ chi nữa. Ngày mình bên nhau I'm not afraid to die.
cho về làm dâu chứ đâu cần gì để mà giàu to. Ba má anh đã kêu an bay cưới đi, tiền tao sẽ lo. Thôi quá tuyệt vời, tụi mình là nhất trên đời.